anh làm việc với cái bạn mà nhóm trưởng á, anh cảm thấy là không hợp. Tuần cuối lên chương trình còn 25 phút nữa lên thi, bạn đó còn kêu anh đổi động tác nữa, anh cảm thấy không thích. Và anh lúc đó anh rất là bực mình luôn. Họ chủ quan quá, không thích cái tính chủ quan đó. Ta-da! Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với video của mình. Và mình là Camin. Và chào mừng các bạn đã trở lại với video của mình. Như câu này nãy nói rồi. Ok, thì ngày hôm nay là một video mà các bạn rất là mong chờ luôn. Đó chính là video mình sẽ trả lời Q&A, những câu hỏi về Street Dance of China mùa 4 tại Trung Quốc. Cho nên là bây giờ mình sẽ ngồi đây và chia sẻ cho các bạn, cũng như là kể lại cái quá trình thông qua những câu hỏi các bạn đã hỏi mình. Và mình sẽ giải đáp tường tận những câu hỏi của các bạn một cách chi tiết nhất. Có những câu hỏi mình chưa bao giờ trả lời cho ai hết, thậm chí là ở trên phỏng vấn. Và cùng bắt đầu thôi. Ngày hôm nay mình đã quyết định ngồi tâm sự với các bạn bằng một thức uống mà ngày nào mình cũng uống, đa phần thôi. Nhưng mà nói chung cái hãng Luckin này, bạn nào mà theo dõi Instagram của mình hay là YouTube của mình á thì biết là mình hay uống cái hãng này lắm. Tại vì cái hãng Luckin ở bên đây á nó rất là đắt và nó rất là được chuộng, nhưng mà mình cảm thấy là mình đã trải nghiệm nhiều cái món thức uống của nó và mình cảm thấy nó cực kỳ xuất sắc luôn. Đây là cái cách mình bóc ống hút. Mình đã thấy một cái bạn nhân viên bán trà sữa ở bên đây làm như vậy, cái mình về mình bắt chước thiệt. Mình lấy cái tay của mình đó, mình bóc vô thì nó rất là dơ, mà mình uống vô trong miệng nữa nó không nên. Xé nó ở giữa, đã thấy không? Nó tách ra làm đôi đúng không? Bạn nắm cái đầu này mở ra một bên, cắm cái ống hút vô, rồi cái đầu này thì kéo lên. Vậy là nãy giờ mình đâu có bóc tay vô đâu. Wow, ghê chưa, ghê chưa. Để bây giờ tôi, một ông cụ, sẽ đeo kính vào có thể thấy rõ được những con chữ. Thật ra thì mình bị viễn loạn đó mọi người. Vì sao anh biết đến chương trình và quyết định tham gia ạ? Khi mà hồi tháng 2 một người bạn của mình ở Trung Quốc sống tại Việt Nam thì tụi mình biết nhau cũng lâu rồi, và bạn đó cũng là học viên của lớp nhảy của mình, thì đại loại là rất là thân. Giới thiệu mình tới director, và trong cái chương trình này rất là nhiều director, mỗi cái khâu, mỗi cái tổ và mỗi nhóm dancer sẽ có những cái director riêng. Sau đó họ đòi hỏi mình gửi một cái portfolio và cái CV đại loại vậy á, rồi sau đó họ mới kêu mình phỏng vấn online. Thì trong cái video đó mình sẽ nói về bản thân, giới thiệu này nọ, và tất nhiên là bằng tiếng Anh, nếu mà biết được tiếng Trung thì càng tốt. Tháng 3 mình mới có kết quả là mình đậu, và trùng hợp một cái khoảng thời gian là ngay cái giai đoạn đó mình mới xin nghỉ việc. Cảm thấy đây là một cái cơ duyên thì mình đi thi thôi. Làm sao để đăng ký và điều kiện có cần được giới thiệu hay không ạ? Cái việc mà được giới thiệu hay không á cũng là chỉ là mình biết được tới chương trình vậy thôi á, là kiểu là người ta đang tìm những cái dancer kiểu là phải thực sự nhảy tốt. Tại vì đây là một cái chương trình TV show và nó có rất là nhiều nhà tài trợ này nọ, và đây là mùa 4 rồi. Cái lúc mà mình thi mình nghĩ chắc là ai cũng được thi. Thì sau khi mình qua đây mình mới biết là khi mà bạn đăng ký vậy đó, bạn phải gửi rất là nhiều video, người ta coi cái tính chất của bạn và cái cá tính của bạn có phù hợp và có đủ khỏa lấp được những cái yếu tố cần thiết về những cái mặt thí sinh, thể loại nhảy trong chương trình mùa năm nay của họ hay không. Thì mình nghĩ là vì năm nay nó rất là lớn mạnh, cho nên năm sau nếu mà bạn muốn đăng ký thì mình nghĩ nó cũng sẽ dễ hơn á. Sau khi mình qua được tới đây thì mình mới biết là cũng có nhiều dancer đăng ký nhưng mà họ không có thể qua được á. Trong cái quá trình mà mình phỏng vấn lúc mà mình bên đây, mình có hỏi director, những cái người director lớn hơn á, thì họ có nói là vì họ cảm thấy là cái tính cách của mình và cái phong cách của mình cũng như là cái màu sắc của mình về vũ đạo á, nó kiểu là rất là phù hợp cho năm nay. Kiểu họ nói vậy thì mình nghe vậy thôi. Lúc đi như vậy thì khó khăn lớn nhất của anh là gì? Đó chính là tài chính. Tại vì mới thất nghiệp nữa mà đang dịch nữa, cho nên là cũng phải dùng tiền tiết kiệm để trang trải cuộc sống nè. Rồi trong quá trình này khó khăn nhất đó chính là làm giấy tờ và thủ tục. Trời đất ơi, kinh khủng lắm. Tại vì các bạn biết là làm visa qua Trung Quốc là đôi khi nó không có dễ rồi đó. Mà đang trong mùa dịch nữa, mấy bạn biết mình đi ra lãnh sự quán không một bóng người luôn. Mình còn tưởng mình đi lộn chỗ nữa. Thậm chí là cái việc gia hạn visa cũng rất là khó. Đó chính là rất là nhiều bạn du học sinh Việt Nam của mình ở Trung Quốc nhưng mà hiện tại đang phải học online ở Việt Nam để chưa có qua đây được á. Vì cái chương trình này là quan trọng và tầm cỡ kiểu TV show á, cho nên là họ mới có lý do để xin được cho mình qua đây. Nhất là cái đoạn mà mình nhập cảnh á, tại vì mình không giao tiếp được mà mình phải nhập cảnh ở Nam Kinh để trước khi vào Thượng Hải. Rồi mình tới khách sạn cũng tự bản thân mình tới đó, đâu có ai rước đón mình đâu. Nhưng mà cũng may mắn là cái khả năng du lịch một mình của mình cũng đã có trước đó, cho nên cũng đỡ cái khó khăn là đang kẹt ở Trung Quốc và không về được Việt Nam. Thì đây là một cái khó khăn khá là lớn. Anh ơi, mấy cái phòng của mấy đội trưởng làm bằng gì vậy? Xây lên hay là dựng theo mô hình vậy? Thì bước vô một cái anh rất là choáng ngợp luôn. Tại vì anh đã coi những mùa trước rồi và anh thấy là nó đẹp quá. Nhưng mà mình còn nghĩ là chắc là có một vài cái nó photoshop ở trên phông xanh. Nhưng không có cái nào là phông xanh hết. Không hề có cái nào là dựng hết. Mà là tất cả đều được xây lên 100% luôn. Trời ơi, đẹp kinh khủng luôn. Đẹp tới từng chi tiết ngóc ngách, tới từng cái lá ở trên cái cây luôn đó. Ngỡ như là mình bước vô một cái studio, viện bảo tàng hoặc là một cái trung tâm giải trí lớn vậy đó. Wow, chuyên nghiệp.
thiệt quá, cho nên là đó là lý do mà năm nay lên phim quá trời đẹp luôn. Quá trình ghi hình của Street Dance of China như thế nào ạ? Quá trình ghi hình thì tùy theo tập, nhưng mà thú thật thì là tập nào tập đó nó cũng có cái giá của nó hết. Thật sự rất khắc nghiệt luôn, có nghĩa là không phải ngày nào cũng phải ghi hình. Ví dụ như tập 1 đi, phần trình diễn của 4 cái cửa thì là 4 cái cửa đó sẽ xuất hiện bao nhiêu người vậy đó, rồi nhảy để giới thiệu từng dancer đó, là cái đó đã quay trước một ngày, sau đó là luyện tập rehearsal này nọ, ngày hôm sau quay thiệt thì dù là quay lại cái cảnh đó lại thêm một lần nữa, kết hợp với lại 4 đội trưởng đó để cho 4 đội trưởng reaction rồi phát biểu cảm nghĩ rồi đại loại vậy. Sau đó là dancer sẽ đi thay đồ để mà vô ngồi ngay cái chỗ để bóc mấy cái hình tượng á. Trời ơi, đúng lâu lắm luôn á, mỗi lần nữa mà phải giữ hình tượng tại vì quá trời máy quay luôn, cái gì đó không thôi nó kỳ. Cái xong sau đó là tụi mình sẽ được đi ăn ở trong phim trường luôn, rồi sau đó là đi thay đồ để mà vô cái vòng mà audition đầu tiên á, rồi sau đó mình biết là mình về với đội trưởng nào rồi mình đi vô đúng cái cửa đó. Tiếp theo là đấu, coi mình đấu 2 đấu 2, 1 đấu 1, 3 đấu 3, rồi 5 đấu 5 thì anh vô nhóm 5 đấu 5, rồi vừa bóc vô cái phân định một cái là lên kế hoạch hết, là ngồi ở đó dựng bài cho tới sáng ngày hôm sau luôn. Coi nhất là mấy bạn bên hướng choreography á, mà chiều hôm đó quay tiếp rồi, ngủ đâu đó có 3 tiếng 4 tiếng à, là thay đồ chạy lên phim trường make up này nọ để bắt đầu quay tập tiếp theo. Tới để trang điểm make up thay đồ đi là vào buổi trưa tầm đâu đó 11 giờ. Lúc mà đi về là 8 giờ sáng ngày hôm sau, là có nghĩa không thấy mặt trăng luôn á, cuộc đời chỉ xoay quanh mặt trời thôi. Rồi sau đó về thì mình làm gì? Về thì mình ngủ, mà mình ngủ một phát thì lại tới sáng ngày hôm sau, và tới sáng ngày hôm sau mình đã mất giấc ngủ, và cứ thế chúng ta đã không thấy mặt trăng trong một thời gian dài nha mọi người. Nếu có Street Dance of China mùa 5 thì anh có tham gia không ạ? Dự định tiếp theo làm gì chưa ạ? Nó phụ thuộc vào kinh tế, nó phụ thuộc vào thời gian rất là nhiều này nọ. Và người ta làm một cái TV show như vậy đó, thì người ta sẽ chọn người để đi thi nữa. Không phải là sắp xếp hay gì, nhưng mà họ sẽ chọn những người có đúng tính chất để mà vào thi đấu. Có muốn tham gia đi chăng nữa mà cái màu sắc anh không phù hợp, hay là cái tính cách của anh, ví dụ như trong năm nay mà đi thi một cái ngồi mà cái mặt vậy nè, đó cái mặt lạnh lùng các kiểu đó. Anh dự định tiếp theo của anh hiện tại anh đang đang làm đó chính là phát triển tên tuổi của mình và là định hướng style nhảy của mình rõ nét hơn ở các dance studio ở Thượng Hải bằng cách là đi workshop, được mời đi dạy rồi như vậy đó. Nếu bạn nào chưa xem video mình dạy ở Thượng Hải Trung Quốc thì hãy xem nha, rất là nhiều video và hy vọng các bạn thích. Rồi mình sẽ trở về Việt Nam hoàn thành những dự án, những cái gì mà mình làm với nhóm nhảy The Shift Fancy của mình, và đặc biệt là mình sẽ hoàn thành The First Time I Try phần 2, season 2. Thì hy vọng là các bạn biết chương trình và luôn ủng hộ chương trình này. Đó là một cái mini show vlog nhỏ xíu thôi nhưng mà rất là thú vị, trải nghiệm về các thể loại nhảy. Anh sang đó ban tổ chức có hỗ trợ tất cả các chi phí cho anh không? Và tất nhiên là không có trả tiền nha. Mình qua đi thi chứ mình đâu có đi dự event hay là mình làm một ngôi sao gì đó tham dự hội thảo gì đâu mà trả tiền. Họ sẽ chi trả cho mình tất cả, gọi là vé máy bay, nơi ở, ăn uống, chi phí cách ly luôn. Còn lại thì bạn muốn làm gì đó di chuyển này nọ mà ngoài ý muốn hay gì đó đi chơi mua sắm thì bạn phải tự trả tiền. Trong quá trình mà mình tham gia cuộc thi, rất là nhiều bạn đã theo dõi mình và đã bên cạnh mình và luôn ủng hộ mình. Ví dụ như những tin nhắn dễ thương như vậy nè. Wow, cảm ơn các bạn rất nhiều, giữ sức khỏe nha, mai mốt tụi mình sẽ gặp nhau. Bây giờ mình sẽ tổng hợp những câu hỏi về 4 đội trưởng. Các đội trưởng battle đỉnh không, rất là hay luôn, mình cảm thấy rất là thú vị. Nhưng mà thực sự nếu mà nói gọi là trình độ của dancer luôn á thì chưa đủ. Mấy bạn phải hiểu là cái công việc chính của các ảnh không phải là dancer, cho nên là nếu mà đem đi so sánh với các dancer còn lại hỏi về cái mức độ đỉnh như vậy á thì tất nhiên là không thể rồi. Còn về cái việc mà mấy anh đó nhảy á thì mình hơi bất ngờ. Wow, hay vậy, cái phong cách nhất định và kiểu là có một cái yếu tố nhất định về cái style nhảy của riêng từng người luôn. Tiếp theo là nhận xét về 4 người đi. Mình đã nói là mình rất là quý cả 4 người, nhưng mà mình phải có những cái tiêu chuẩn riêng của mình khi mà mình đi thi, chứ không phải là mình tới đây để mình gặp thần tượng nha. Thì thật sự ra lúc mà mình tới đây á, mình mong muốn á, mình vào nhóm của Henry. Chỉ đơn giản là tại anh Henry ảnh nói được tiếng Anh và mình biết là mình vào nhóm mình sẽ rất là dễ dàng giao tiếp. Thì thật sự công nhận là lúc mà tham gia show thì cái việc mà có ngoại ngữ nó rất là khó khăn thật sự luôn. Thì cho nên giao tiếp được bằng tiếng Anh thì sẽ tốt hơn. Tại vì mình biết Henry lâu rồi, cho nên mình biết Henry rất là tài, cho nên là cũng không có gì gọi là bất ngờ quá. Tại vì ông quá giỏi và rất là dễ thương và kiểu là rất là đáng yêu. Cái lúc mà bóc hình nhân đó là mình cảm thấy rất là thích Lay rồi. Mà kiểu mình suy nghĩ trời, nếu mà vô được nhóm này cũng được. Tại vì bạn bè và bản thân của mình toàn vô trỏng không mà, nếu mà vô trỏng thì dễ làm việc hơn.
Cái mình nói cũng mong mình vô được nhóm Lay. Sau đó mình vô nhóm của Vương Nhất Bác. Thì khi mà mình làm việc với lại Nhất Bác thì mình cảm thấy là đây là một chàng trai cực kỳ khao khát chiến thắng á, và rất là nghiêm túc luôn, kiểu là làm việc rất là có chiến lược, có kiểu là bằng mọi giá luôn. Có một cái kỷ niệm vui là mình được uống xì Starbucks, tại vì xì Starbucks ở Côn Sơn rất là bạn ấy mua cho mọi người và mua trái cây này nọ cái kiểu. Lúc mà tập á, mình cảm thấy là một người đội trưởng mà kiểu biết nghĩ cho người khác, rồi kiểu là biết lo cho cả team, thì mình cảm thấy rất là tôn trọng và mình cảm thấy rất là niềm nở về cái điều đó. Còn sau quá trình mà cái vòng đấu 5 năm 23 gì đó thì mình mới nể anh Hàng Kênh thật sự luôn. Ảnh có chiến lược này nọ và làm cho nguyên một cái team ảnh bài trình diễn nào cũng gọi là nổi bật luôn đó. Mình cảm thấy là wow, cái này gọi là, bạn hiểu không, giống như là một cái người tướng mà họ là có cái quy mô đánh trận riêng của họ, rất là hay. Thì nói chung là mình thấy năm nay là 4 đội trưởng hơi bị pis luôn á, mình khá là thích. Nói chung tại đây cuộc thi thì mình đang phe nào thì mình phải support cho phe đó thôi, nhưng nếu như mà không thi nữa thì mình cảm thấy thích là có 4 người, và mình kiểu ai mình cũng muốn kiểu lại làm việc chung, và kiểu để mà mình có thể có cơ hội học hỏi từ họ. Anh có thấy dễ giao tiếp không, hay là thấy khó khăn trong việc nói tiếng Trung? Thực sự không có cần nói tiếng Trung, thực sự không cần, chỉ là kiểu là lúc mà ngồi nghe luật á thì nhanh quá thôi. Nhưng mà ngày thứ hai thì đã đeo được cái mic vô phiên dịch rồi, nhưng mà luôn chậm hơn 1 giây thì nói chung là nó sẽ hơi lâu chút xíu thôi. Thì ví dụ như người ta kể câu chuyện cười, rồi câu chuyện cười bắt đầu 5 giây sau mình mới ha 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 đó, kiểu vậy thì nó hơi lâu. Còn giao tiếp thì anh sẽ giao tiếp bằng tiếng Anh không à, cho nên là không sao hết. Có những cái đoạn phỏng vấn phải học tiếng Trung, học để đứng nói về tiếng Trung á. 大家好，我叫闵康面，你可以叫我明旭，我是越南人，我叫 Charles，我很高兴来的中国，你帮我吧，加油！ Được một cái là do hồi có ngôn ngữ 2 thì cho nên là ngoại ngữ đối với anh là nó dễ, cho nên là anh cảm thấy là cái việc giao tiếp không có khó khăn với mình, chỉ là tại vì mình không có giỏi tiếng Trung và mình không biết nhiều thôi. Còn cái việc giao tiếp này nọ, dancer ai cũng dễ thương hết, cho nên giao tiếp èo bùm luôn. Cũng có câu hỏi là chương trình năm nay có nhiều tuyển thủ quốc tế như vậy thì tham gia cái việc phiên dịch nó sẽ như thế nào, thì nãy có nói những cái vòng đầu tiên thì là họ sẽ có 3 phiên dịch, là một người nói tiếng Trung, sau đó dịch ra tiếng Anh, Nhật và là tiếng Pháp. Ban tổ chức Street Dance of China có cấm các dancer không được mang một số brand sneakers. Những cái brand nào được tài trợ và đa phần là local brand ở Trung Quốc thì sẽ được xuất hiện. Có một bạn hỏi là training trước khi thi mình sẽ được tập gì hen. Thì cái lúc mà mình ở Thượng Hải, cái đợt đầu tiên mình ở Thượng Hải á, thì phải có training camp, là training về giống như kiểu tập gym, tập thể dục mà kiểu tập những bài tập mà gain cơ bắp. Trời ơi, tại vì tập những cái bài tập đó anh bị căng cơ 3 tuần liền luôn, gần cả tháng trời luôn. Lúc mà lên thi á anh vẫn còn bị căng cơ mà anh muốn khóc luôn, tại vì sắp thi rồi mà bài dựng của anh toàn là xoạc ngang đá chân lộn mèm lum á. Cái xong giờ bị căng cơ mà muốn khóc luôn. Cái xong là đau quá, đau, bị căng cơ quá đau luôn đó, đã căng ngay cái dây chằng ở chân phải á, khó chịu lắm. Lúc đó là kiểu sợ nó, trời ơi tự nhiên bữa giờ đang khỏe mạnh sao tự nhiên sắp lên ghi hình rồi gần cả tháng trời cái tự nhiên bị căng cơ này nọ. Rồi còn được tập kiểu là make up floor work, múa đương đại nè, rồi tập bài choreography của chị biên đạo chị Tam. Xong chương trình anh có cảm thấy tiếc nuối gì không? Có điều gì anh vẫn muốn thực hiện tại Street Dance? Cái vòng audition á là mình buồn BB tại vì ngồi lâu quá, mấy bạn biết là cái khoảng thời gian từ lúc mà diễn các nhóm đi thay đồ, vô ngồi đợi bóc hình nhân xong là vô thay đồ là thi luôn. Director mình không cho đi, tại đi đang quay hình mà sao đi được. Cái cuối cùng mình cũng phải lẻn đi luôn. Đi xong mình mới vô mình thi á, gần 6 tiếng đồng hồ, trời đất ơi. Rồi nó kinh khủng luôn. Bởi vậy cho nên mình là người ra audition cuối cùng á, nhưng mà mình kiểu cảm thấy là hài lòng với cái phần audition đó, tại vì mình đã cố gắng hết sức và mình đã vượt qua thử thách. Cái ngày thứ hai là lúc đó uống Starbucks nè, mà lúc đó uống là gần 1 giờ đêm rồi, khuya rồi là uống, mà bạn biết cà phê uống ban đêm nó có tốt. Thì mình uống xong rồi tới sáng ngày hôm sau á phải luôn tỉnh, rồi mình uống 5 lon Red Bull ghê chưa, để mà tỉnh táo á. Không phải chỉ riêng mình đâu, ai cũng uống á thì để cho tỉnh, mà trong bụng thì đâu có ăn gì đâu. Rồi xong Liệm ơi, ngày hôm sau tôi bị ải, mình bị rối loạn tiêu hóa, chịu đựng tầm cỡ khoảng là 7 tiếng, mà tại vì nó cứ âm ỉ từ nhẹ tới nặng á, và tới lúc mà mình chịu hết nổi rồi đó thì mình cảm thấy rất là mệt và mình muốn xỉu luôn. Cái lúc đó mấy bạn staff mới hỏi là có sao không gì nọ, tại vì mình sẽ không uống thuốc, tại vì ngay giai đoạn đó nếu uống thuốc nó sẽ có kháng sinh hoặc là tác dụng phụ là đi thi sẽ không tốt. Mình mới dùng mấy cái gói ấm bụng mình lót vô bụng này nọ kiểu. Rồi sau đó cuối cùng thì mình đã đi vệ sinh
cho nó ổn định hơn. Thì vô thi mình đã xuất hiện một cái drama, khó tiếc thì chắc là không tiếc, nhưng mà có một cái mong muốn được thay đổi là ví dụ nha, là cái lúc mà thi 5 năm á, thì là cái anh làm việc với cái bạn mà nhóm trưởng á, anh cảm thấy là không hợp. Tại vì kiểu là cái vai không đúng, mà gần cuối lên chương trình còn 25 phút nữa lên thi, bạn đó còn kêu anh đổi động tác nữa, anh cảm thấy không thích. Và anh lúc đó anh rất là bực mình luôn, kiểu kêu đổi động tác cho clean đó nhưng mà không được. Và họ chủ quan quá, không thích cái tính chủ quan đó. Cảm thấy là cái điều đó là mình cảm thấy không phù hợp làm việc thôi. Mà lúc đó là anh thể hiện tệ thiệt, lúc đó anh cảm thấy hối hận, là kiểu cảm thấy buồn về bản thân mình dù mình đã luyện tập rất là nhiều. Anh chỉ giá như là lúc đó mình ăn uống đàng hoàng, nghỉ ngơi hơn chút xíu để mình có sức mình thi thôi. Cái lúc mà đấu Cornell á thì đáng lẽ là anh sẽ show một cái bài nhảy của anh đã chuẩn bị từ trước. Cuối cùng thì anh quyết định là đổi bài, tại vì anh sẽ làm cái gì mà anh cảm thấy tốt nhất. Tại vì anh không nghĩ là anh bị vô vòng nguy hiểm mà phải showcase, chỉ định là call out. Mà call out anh chạy ra 5 lần luôn, không lần nào cái chai quay trúng mình đó, chắc là định mệnh rồi. Có một cái sự thật là như vậy, cái vòng 1 audition là anh đã chuẩn bị một cái bài từ Việt Nam. Nhưng mà lúc tới Nam Kinh á, thì gửi cho director cảm thấy không phù hợp, cái phải đổi. Thì mình phải dựng một bài mới ngay tại chỗ. Director không chịu, cho nên là cái bài mà vòng 1 các bạn xem là một cái bài anh dựng lại mới nữa, và dựng trong vòng đúng 3 ngày là lên thi luôn đó. Cho nên nó cũng có một vài cái lỗi, thì mình chịu thôi, nhưng mà mình phải làm cái gì tốt nhất. Thì cho nên là anh đã thi bài đó, nhưng mà anh cảm thấy không hối hận nha. Tại vì cái bài đó thì công nhận nó hay hơn cái bài trước đó anh dựng thiệt. Thì cho nên nó chỉ là chưa đủ clean thôi. Sau này anh nhảy lại bài đó thì anh đã cảm thấy là bài đó là một cái sự lựa chọn không sai. Sau đó là tiếp theo là cái vòng mà showcase, để mà show cái bài ra thay vì là call out. Tại vì call out không được á, cho nên là show ra cái bài. Thì anh đã quyết định chọn lại cái bài mà lúc anh dựng ở Nam Kinh. Tại vì bài đó anh cảm thấy là mình thuộc bài và nhảy tốt hơn, và kiểu là clean up hơn. Nhưng mà cuối cùng thì lên cũng kiểu là free chút xíu, để freestyle chút xíu để cho mình cảm thấy thoải mái với cái mạch flow. Thì mình cũng đã làm tốt nhất có thể rồi mà. Cũng không hối hận gì. Nhưng cái bài mà anh chuẩn bị cho vòng 2 á, cái vòng mà thực sự nếu như anh phải show bài và anh làm á, thì cái bài đó là bài tuyệt vời luôn. Cái bài anh rất tự tin tốt, tại vì kỹ thuật này nó rất nhiều và nó đúng cái màu sắc của anh. Nhưng mà vì anh không đủ thời gian để chuẩn bị, và mình không biết là mình sẽ rơi vào vòng nguy hiểm, rồi mình sẽ phải show bài như vậy. Tại vì qua tới 2 ngày mình mới phát hiện ra được là mình không còn cơ hội để call out. Tại vì mình đã lên tới 5 lần mà không được, thì mình director mới nói là phải show bài ra. Nó trời, bây giờ còn cái gì nữa đâu chuẩn bị kịp, bây giờ phải tập rồi, phải thay trang phục này nọ. Cái mình cảm thấy đúng lúc đó mình tuyệt vọng luôn. Đúng cái tập cuối là ngồi ở đó luôn á, mình tuyệt vọng luôn, đúng tuyệt vọng luôn, ngồi ở đó. Ok, vậy là mình đã trả lời hết tất cả các câu hỏi của các bạn rồi, và mình hy vọng là đâu đó sẽ làm hài lòng được các bạn. Còn nếu như các bạn vẫn muốn đọc thêm thông tin này nọ thì đây là cái bài báo mà rất là đầy đủ luôn, mà mình trả lời phỏng vấn cho kênh 14. Và mấy bạn muốn biết thêm những cái cách sống, là những cái gì đó mà mình đã trải qua ở Thượng Hải, hay là ở Côn Sơn, hay ở cách ly ở Nam Kinh, thì là những cái video đó mình cũng sẽ để lên ở dưới luôn. Và thực sự mình chân thành cảm ơn tất cả mọi người vì đã luôn ở bên mình, đã luôn giúp đỡ mình, đã luôn động viên an ủi, đã luôn ủng hộ mình bằng mọi cách. Vì vậy cho nên để đền đáp lại sự yêu thương của mọi người, mình đã quyết định là lập một cái group, đó là thị trấn Thẳng Thẳng. Thì Thẳng Thẳng là một cái tên mà mấy bạn người Trung ở bên đây đặt cho mình, tại vì cái tên của mình tiếng Trung á, nó giống như cái từ kẹo dẻo của bên tiếng Hoa. Thì thị trấn Thẳng Thẳng là mình sẽ chia sẻ về cái lifestyle của mình và những cái tip mà mình nghĩ là rất là phù hợp cho những bạn, đặc biệt là học sinh, sinh viên, và thậm chí những bạn đang đồng trang lứa với mình, và những bạn nào lớn hơn mình một tí nhưng mà cùng một cái năng lượng sống, thì tâm linh đồ đó, thì mình hy vọng là có thể chia sẻ được mọi người. Tại vì mình rất là mong muốn giúp đỡ được nhiều bạn, thì mình nhận được quá nhiều sự ưu ái và tốt bụng của tất cả mọi người trong suốt chuyến đi của mình. Vì vậy cho nên là mình quyết định là phải
cống hiến lại cho mọi người thôi. Nói gì thì nói, thì hy vọng là mọi người luôn giữ sức khỏe và hãy luôn ủng hộ mình, theo dõi mình, đăng ký kênh của mình, like video của mình, comment video của mình, chia sẻ video của mình để luôn là người đầu tiên xem video. Và hy vọng là những sản phẩm tiếp theo sau này mình ra các bạn sẽ luôn ủng hộ, và đặc biệt là mình thú vị lắm, mọi người sẽ hãy cứ đợi những cái gì đó tiếp theo. Còn bây giờ thì giữ sức khỏe, yêu thương, số nhiều, luôn tích cực, nhưng mà đừng tích cực toxic. Còn bây giờ thì bye bye, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.